thôi, chứ con mà thích thì triệu video cũng được. Hôm nay thì với ngủ dậy, thế là nhận được món quà từ cô hàng xóm. Cô đi chơi về, thế là cô cho nho Ninh Thuận này, thạch gen gen này. Ôi dồi ôi, đúng món khoái khẩu. Thế là cậu cả bảo là mẹ ơi mẹ, cho con mukbang mấy món mà con yêu thích đi. Thạch gen gen này là món mà con yêu thích nhất đấy. Thạch gen gen ngon lắm mọi người ạ. Đây là một sản phẩm mới siêu ngon từ GC Food. Thạch trái cây gen gen được làm từ nha đam. Nhưng mà bây giờ thì đã có nhiều vị trái cây hơn trước, như là chanh dây này, dâu này, yến này, tạo nên một hương vị đặc biệt thơm ngon và hấp dẫn. Thạch gen gen vị trái cây không chỉ là món ăn vặt mà còn giúp tăng cường hệ miễn dịch, cung cấp năng lượng, cải thiện tiêu hóa, giảm cân. Ngoài ra, chanh dây, dâu và yến chứa nhiều vitamin và chất dinh dưỡng, ngon cực kỳ luôn nha. Bác nào mà muốn mua cho con liên hệ